Hôm nay mình sẽ thay cái mặt kính này cho cái xe này các bạn. Mặt kính này là cho dành cho cái xe Yamaha Sirius SI nha. Thì cái mặt kính hiện tại của mình trên cái xe này thì nó không có bị gì hết, nhưng mà nó chỉ có mấy vết nứt này thôi. Nó nhìn kỹ này, nó có mấy vết nứt này, nó không có chảy nước vô nhưng mà nhìn nó rất là xấu, nên mình sẽ mua cái mặt kính khác mà thay vô. Cái mặt kính này thì mình mua trên Shopee. Các bạn lựa, có nhiều shop bán nhưng mà các bạn lựa cái shop nào nó có mặt kính chính hãng của Yamaha ở Việt Nam thì các bạn mua. Chứ mua máy kính mà nó không chính hãng thì nó đi một thời gian á, nó sẽ mờ. Cái đây của mình này, của loại chính hãng này nó không bao giờ mờ luôn, nó chỉ bị nứt này thôi. Và bây giờ mình sẽ thay vô nha. Vừa khích luôn các bạn, đẹp lên keng luôn. Này, như mới luôn phải không? Bây giờ mình sẽ lắp lại nha.
Ok rồi các bạn. Này, đẹp lên keng chưa khít luôn. Bây giờ đây là hàng chính hãng nên nó vừa khít luôn. Nhìn rất đẹp luôn, sáng trưng. Cái này nó có 2 ốc phía trong này nè các bạn. Này nó hơi khó dặn thiếu, nên các bạn dặn kỹ xíu. Có 2 ốc cực kỳ khó dặn luôn, nên các bạn có cái chích là cong dặn dễ hơn. Còn phía ngoài đây thì thay ok rồi. Bây giờ mình xin áp lại hoàn thiện nha.